con chó đi làm đi. Ê, đi làm rồi. Cô ơi, có nhiều thế lắm cô ạ. Sao nhỉ? Vâng. Cô vào trong. Cảm ơn cô. Vâng, cô được không? Vâng, con xin cô.
Con ăn ổi không? Có. Đây cô cho này. Đi. Chị lấy ké chị ơi. Con phải làm thế à? Giờ bao nhiêu? 5 cân chị ạ. Vâng. Đây, thứ nhất. Tươi ra đó. Thì là điều. Phí để đâu? 50.000 nha. Vâng. Xin đi về đây. Con ơi. Con thấy. Thơm thế nhờ. Con ở nhà chơi nhá, để cô đi lấy rau nợ nhá. Vâng. Ngọc ơi. Đói không? Có đói không?
mày. Từ ông kia cha rất rỡ mồm đấy. Từ ông kia cha đi rất bố mồm. Ông đấy từ ông. Đất rồi, đất rồi. Cháy rồi, cháy rồi. Cháy hả? Ôi ôi, cháy! Cháy ơi, ơi, cháy ơi, cháy ơi! Wow, sao mà lại cháy trong nệm này? Cháy ơi! Ôi ơi! Con làm gì mà nó cháy này? Ôi, cháy to quá! Lấy nước, lấy nước! Cháy nước, cháy nước! Ôi! Đưa anh này nữa. Ra đi, ra đi. Ra đi. Ui, cháy to quá. Con xem cháy hết chuồng lợn rồi. Bây giờ lợn ở đâu? Sao con ở nhà con nghịch vậy? Làm mãi nên chuồng lợn giờ cháy rồi, lợn ở đâu bây giờ? Đấy, bây giờ lợn ở đâu? Có mỗi một con lợn. Nghịch quá. Ông đâu hả cô? Bây giờ đốt tổ ong mà chuồng lợn nó cháy hết rồi. Con đốt tổ ong đi này. Tổ ong đây này. Tổ ong này nó bỏ đi đâu rồi con ạ? Trong này có cái gì đâu.
đấy con cầm xem nặng lắm. Đi về. Đi. Nhớ thanh cười chơi. Ủa, để con có bếp xong rồi nướng nhá. Con để này cái Nướng như thế nào vậy cô? Hôm qua một tí xong rồi mổ sạch. Xong rồi nướng. Đồ kìa cô. Không sao cả. Cạo đi chẳng tỉnh. Cô làm nướng chua có cô. Đúng rồi. Dạ, con đi ra chơi nha. Vào. Tôi xuống cầm giường. Cô ơi, sắp chín rồi đấy. Đâu cô xem nào. Chín rồi, ăn thôi. Cô ơi, nó thối lên này cô. Cho lên giường đi. Chín chặt thế. Đúng rồi cô ạ. Nó ngon lắm. Chắc là nó ngon mà cô nhở. Cô chắc là nó ngon đấy nhở cô nhở. Ngon chứ. Đấy. Cho cô ngồi với nào. Vâng. Ngon quá. Cô xé cho con một cái đùi nhé. Vâng. Wow. Con Đùi này. cô
ơi, con cho con một cái túi để cô lấy đi. Của cô bé xíu. Wow. Cô bé xíu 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 xíu. Sao con chuột ngon thật. Giòn. Bỏ ra. Nó bảo ở đây nhá. Răng. Rất là đánh luôn. Đi vào chuồng mới ở nhá. Vào đây ăn khỏe cho nhanh lớn, nhớ chưa?